Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn quan tâm theo dõi và ủng hộ cho kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ làm bài tập của bài học giá trị lượng giác của một góc lượng giác, trang số 19 trong sách giáo khoa toán lớp 11 chân trời sáng tạo nha các em. Ta đi vào bài thứ nhất. 1. Các đẳng thức sau có thể đồng thời xảy ra không? Nếu mà cái đây sin sau cos thì nếu đồng thời xảy ra thì nó phải thỏa mãn công thức này các em. Sin bình phương alpha cộng cos phương alpha bằng 1. Thì ta coi thử cái này nó có bằng 1 không? Đây bằng 9 phần 25 cộng 16 phần 25 gần bằng 25 phần 25 bằng 1. Như vậy cái câu này là xảy ra đồng thời xảy ra nha, đồng thời xảy ra. Qua câu B. Câu B nếu nó thỏa mãn được công thức này thì nó sẽ đồng thời xảy ra là 1 cộng cotan bình là bằng 1 trên sin bình. Như vậy ta thấy 1 cộng cotan bình là 1 cộng 1 phần 2 bình. Thì đây là 1 phần 4 cộng 1 là 5 phần 4. Bên này là sẽ 1. Đây 1 phần 9, cái này bằng 9. Như vậy cái này khác cái này là không? Như vậy không đồng thời xảy ra. Không đồng thời xảy ra. Ta qua bên đây. Nếu thỏa mãn công thức là tan alpha nhân cotan alpha bằng 1 thì nó sẽ ra. Thì đây mình thấy là 3 bằng 1. Như vậy cái này là đồng thời xảy ra. Yeah. Như vậy câu này người ta chỉ là kiểm tra kiến thức của mình thôi. Rồi qua bài số 2. Cho cos alpha bằng 5 phần 13. Tính sin của âm 15 pi trên 2 trừ alpha trừ cos 13 pi cộng alpha. Như vậy mình phải tính cái này các em. Mình có sin nè, trừ 15 pi chia cho 2 trừ alpha trừ cho cos 3 pi cộng alpha lần sin nè sẽ là trừ 16 pi để cộng cho pi. Chỗ này là cos của 12 pi để cộng cho pi. 12 pi là cộng 10 là thành 13 pi. Trừ 16 cộng pi là trừ 15. Như vậy bằng sin 16 chia 2, chỗ này là trừ 8 pi. Cho nên là pi chia 2. Chỗ này là 6 lần 2 pi các em, mình bỏ đi. Của pi cộng alpha. Thì chỗ này trừ 8 pi là trừ 4 vòng tròn này, cho nên mình cũng bỏ đây luôn nè. Đây là phụ nè. Phụ chéo cho này sin của pi chia 2 trừ alpha là bằng cos alpha. Đó. Cos của pi cộng alpha alpha là đây, pi cộng alpha là đây. Thì hai cái cos này là về độ lớn nó bằng nhau nhưng mà về dấu khác nhau, cho nên nó thêm cái dấu trừ. Trừ với trừ thành cộng. Trong cos này cộng cos alpha như vậy nó sẽ bằng mấy? Là bằng 2 cos alpha, bằng 2 nhân cho trừ 5 phần 13 bằng trừ 10 phần 13. Đó là xong bài số 2.
Như vậy mình phải nắm được cái vòng tròn này các em, không nắm cái vòng tròn là làm không được đâu nha. Tiếp tục bài số 3. Tính các giá trị lượng giác của góc alpha nếu sin alpha bằng 5/13 và alpha lớn hơn pi trên 2, nhỏ hơn pi. Có nghĩa là mình tính cái gì? Mình tính ra các giá trị là cos tan của tan. Trước tiên mình phải biết cái góc ở đây. Trục đây trục cos nè, trục đây trục sin nè. Mình chỉ cần 2 trục là được rồi. Góc lớn hơn pi chia 2, pi chia 2 là từ đến đây là pi chia 2 này. Nhỏ hơn pi. Như vậy góc của mình nằm trong đây. Nằm trong đây thì sin dương mà cos thì âm. Sin thì dương này, cos thì âm. Sin thì dương này, nhưng mà cos thì âm. Như vậy mình có công thức cos là bằng gì? Cos bình phương alpha cộng sin bình phương alpha bằng 1. Thì cos alpha, cos bình phương alpha sẽ bằng 1 trừ sin alpha. Nhưng mà cos bình phương bằng 1 trừ sin phương, nhưng mà cái cos thì phải là căn. Nó cộng trừ nữa. Nhưng mà vì cos đây mang dấu âm này cho nên mình phải thêm cái dấu trừ. Nhớ nha, rồi. Thì bằng trừ 1 trừ 5/13 mũ 2 là bằng âm phần 12/13. Rồi thì tan thì bằng sin chia cos thôi. Tan alpha bằng sin chia cos, sin là 5/13 này, cos là trừ 12, cuối cùng bằng trừ 5/12. Cô tan thì bằng cos chia sin là bằng trừ 12/13, 5/13, 13 bỏ đi, trừ 12/5. Rồi sẽ qua câu B. Cos alpha bằng 2/5, tính các giá trị lượng giác còn lại. Nhưng mà alpha lớn hơn 0. Alpha lớn hơn 0, nhỏ hơn pi. Thì alpha nằm trong khoảng này nè. Cái này thì cos dương, sin dương. Đây cos dương, sin dương nè. Sin dương cho nên sin sẽ bằng căn của 1 trừ cos bình. Căn của 1 trừ cho 2/5 bình. 1 mà trừ đi 2/5 bình là 25. 25 trừ 4 bằng 21. Bằng căn của 21/5. Rồi, xong rồi. Giờ tôi tính tan thôi. Tan alpha bằng sin chia cos và bằng căn 21/5 chia cho 2/5. 5 bỏ đi bằng căn 21/2. Cô tan thì ngược lại. Cos chia sin bằng 2/5 chia cho căn 21/5. Số 5 số 5 bỏ đi, như vậy bằng 2 căn 21 trên 21. Qua câu C. Tan alpha bằng căn 3 và alpha lớn hơn pi, nhỏ hơn 3 pi chia 2. Pi là chỗ này coi. 3 pi chia 2 là chỗ này. Thì nó nằm đâu khoảng đây. Nằm đâu khoảng đây thì tan dương nè, nhưng mà sin âm cos âm. Sin âm cos âm coi nha. Thì ta có công thức là 1 tan tương quan bằng 1 trên cos bình phương alpha. Thì ra cos bình phương alpha
nhân chéo chia này bằng 1 trên, như vậy cos của mình mà âm cho nên nó bằng trừ căn 1 đến 1 cộng đó. Để bằng cái gì đây? Câu này câu C nha các em. Câu C. Này câu B này. Thế vào cho em. Thế số vào. Bằng trừ căn của 1 cộng căn 3 bình. Chỗ đây là 1/4 nên bằng trừ 1/2. Cos alpha là bằng trừ 1/2. Rồi cos alpha bằng trừ 1/2 thì tính có tan rồi. Tan alpha bằng sin alpha chia cos alpha. Như vậy sin alpha sẽ bằng cos alpha nhân tan alpha. Cos alpha là trừ 1/2. Nhân cái tan alpha là căn 3. Như vậy bằng trừ căn 3 chia 2. Cô tan alpha thì bằng 1 trên tan alpha bằng 1 trên căn 3 bằng căn 3 chia 3 đó. Và câu C. Nó qua câu D phải không? Câu D thì góc alpha nó đi từ 270 độ đến 360 độ. 270 độ là 90 này, từ đây là 90 này. 180 270 độ đây, từ đây đây này 360 độ này. Như vậy nó nằm đây nữa. Góc alpha mình là cos dương và sin thì âm. Cos dương sin âm nha. Bằng âm này. Người ta có công thức là 1 cộng cos tan bằng 1 trên sin bình phương alpha. Sin bình phương sẽ bằng 1 trên 1 cộng cos tan bình phương alpha. Rồi sẽ bằng 1 trên 1 cộng cho trừ 1/2 bình phương là 1/4 là 5/4. Đưa lên sẽ bằng 4/5. Như vậy mình xin ra sin âm cho nên nó bằng dấu trừ căn của 4/5 bằng trừ 2 căn 5 chia 5. Tan thì bằng sin cos, chia ra cos đẩy lên đây đẩy xuống bằng sin alpha trừ 2 căn 5 trên 5. Không phải các em, như này mình làm sai rồi. Cos tan bằng cos, như vậy suy ra cos alpha sẽ bằng sin alpha nhân cos tan alpha. Sin alpha thì bằng mở tính này bằng trừ 2 căn 5 trên 5 này. Cos tan thì bằng trừ 1/2. Trừ 2 với 2 này là bỏ đi. Như vậy bằng căn 5 chia cho 5. Rồi.
tan alpha. Tan alpha thì bằng 1 trên cotan alpha lần 1 trên trừ 1/2, đảo ngược lại sẽ bằng trừ 2. Đó, như vậy bài số 3 là xong rồi các em. Qua bài số 4, nói chung mình áp dụng công thức làm thôi. Bài số 4. Bài số 4. Biểu diễn các giá trị lượng giác sau qua các giá trị lượng giác của góc có số đo từ 0 đến pi trên 4 hoặc là từ 0 đến 45 độ và tính. Thì cái pi trên 4 này là bằng 180/4 em. 180/4 là bằng 45 á. Rồi bây giờ mình có nè, mình biểu thị quá nè. Cos của 31 pi trên 6 sẽ bằng cos của mấy đây 6 sẽ bằng cos 5 đi 4 bằng 30 pi nữa, cộng pi cho 6 bằng cos 36 được 5. Pi chỉ là bằng 4 pi rồi cộng cho pi. 4 pi là 2 nhân 2 pi cho nên mình bỏ đi. Cos pi cộng pi đi 6. Alpha mà cộng cho pi nè. Thì cos bên này là dương nè. Cos bên này là âm cho nên có chữ trừ. Bằng trừ cos của pi chia 6. Đó em. Cos trừ pi chia 6 đó là biểu thị qua bên đây rồi đây, và tính cái giá trị ra luôn á, là pi chia 6 là bằng căn 3 chia 2 mà trừ căn 3 chia 2 là xong. Sin của 129 pi chia 4, 129 thì là 128. Sin nè, của B nè. Sin của 129 pi chia 4 sẽ bằng sin 128 pi cộng pi 128 là bằng 32 pi. 32 pi là 16 nhân 2 pi. 16 nhân 2 pi là 16 vòng tròn, là bỏ đi. Cứ bằng vòng tròn, bao nhiêu vòng tròn là bỏ đi em. Là bằng sin pi chia 4. Và sin pi chia 4 là bằng căn 2 chia 2. Đó. Câu C. Tan của 1020 độ sẽ bằng tan của 900 độ cộng 120 độ bằng tan của 5 nhân cho 180 độ. 180 độ là 1 pi. Pi mà tan pi cho nên 5 pi mình bỏ đi. Cho bằng tiếp em. Bằng tan của 180 độ trừ đi 60 độ. 180 độ pi bỏ đi. Cốt đối như vậy, cho nên là trừ tan. Trừ tan để 90 độ trừ đi 30 bằng trừ cô tan 30 độ. Trừ cô tan 30 độ sẽ là bằng trừ căn 3. Các em học sinh năm 11 thân mến, vì cái bài tập nên nó khá dài đây, cho nên thầy chia làm 2 clip, và còn phần còn lại thì thầy sẽ làm trong clip sau. Đến đây thầy xin chào tạm biệt tất cả các em.
và hẹn lại clip sau nha.